ายเฉินหลายปลายอาทองอาทองหนาวเลยนะไอ้ปลายมันดึงเหมือนซานั่งนึ่งซาพอเราคือปลายจึงมุ่นหลายกว่าPhnom Tamao miền phơi cắt ra xuống chặt rồi lại nè tạo bọ khói với nhau khói xuống sạt ăn miếng tới xuống sạt nhom
Like mấy like đấy. Xa lỗ mũ, xa mũ một đọc xa mũ hơi này đi xa nào nào xa mũ đi xa pancake đi nó lan bơ tối thì bọt trâu gần đấy đấy trâu lan đó thì cho bọt tăng tiết nó ngon quá ui kìa cái khoang là mấy bong học xa cái lụa mà hộp bái này khả nào từ khả đi từ khả làm cái lơ bằng lơ hay những nó xoay đáy con lan tốt thơ nhỉ bọt hồng đạn hồng mông trùng bịt lại tôi sẵn cái đàn đi Hương chúc Hương Tâm bây giờ đó thời hot bây giờ hot đây không xua mà rồi không cứ kia cho người ta đâu kia con tay họ chứ cho nó cắt bị tô thiết cắt được bị bẫy không này đặt tức một phồng về cắt bàn bị bẫy chứ rồi nhưng cắt chắc là cắt chìm đạn trộn cái món này
áo có thì mình sửa